Trung tâm Văn hóa Thể thao Thanh thiếu nhi phối hợp với trường Trung học phổ thông Nghi Lộc 4 tổ chức cái ngày hội tư vấn hướng nghiệp tuyển sinh và giới thiệu việc làm cho thanh niên năm 2016. Thay mặt cho ban tổ chức, tôi xin gửi tới quý vị đại biểu, quý thầy giáo, cô giáo, các đơn vị đồng hành cùng toàn thể các em học sinh lời chào trân trọng, lời chúc sức khỏe và chúc chương trình chúng ta thành công tốt đẹp. Chúng tôi tin tưởng và hy vọng rằng các đồng chí chuyên gia, các diễn giả cũng như các đại diện của các trường đại học cao đẳng và các trung tâm doanh nghiệp để giới thiệu các em hôm nay sẽ có những lời khuyên, những tư vấn thiết thực ý nghĩa để các em biết được mình cần chọn những trường nào và định hướng nghề nghiệp ra làm sao.